xem người hương ấy. Thôi rồi thêm có anh đã bị em cướp lấy. Anh thích vì ngọt em chọn cho đêm nay đó. Xa vào lòng anh ta cũng thơm nhá. Chúng là tiếng em FA mà F to the A and C to the Y. Nghe nói em cần một bờ vai, nhưng tình anh rộng lượng cho luôn một đêm never fight. Em cần một người đàn ông làm bạn trai, không phải là một thằng con trai tập làm đàn ông. Đã từng có cho mình có nhiều lựa chọn sai, nên là nay đã miệt nhiệt với những lời mật ngọt. Như là ghé sen gửi em lời